Nếu cô chú anh chị đang có người nhà, người thân bị gút thì hãy dùng cái bài cỏ nhọ lồi này nhé. Có tác dụng chống viêm, giảm sưng tại các khớp bị ảnh hưởng do gút. Chất safolin trong cỏ nhọ lồi rất tốt cho xương. Cỏ nhọ lồi có cái hỗ trợ chức năng thận và từ đó góp phần giúp việc đào thải cái axit uric qua đường nước tiểu thuận lợi hơn. Cách thứ nhất, dùng một nắm nhọ lồi khô sắc nhỏ lửa với 6 bát nước tới khi còn 3 bát, chia làm 3 phần uống trong ngày. Cách thứ hai, chuẩn bị cỏ nhọ lồi, cao thổ phục linh, cao nhàu 3 kích cao trạch tả, cao hạ khô thảo, cao hoàng bá, đem tất cả các nguyên liệu sắc với 6 bát nước tới khi còn một lửa lượng nước thì chia làm 3 phần uống trong ngày. Cách thứ ba, nhọ lồi dễ cỏ xước, hy thiêm mỗi loại 16 gram, thổ phục linh 20 g, ngải cứu, thương nhĩ tử mỗi loại 12 gram Cho tất cả các vị thảo mộc vào sao vàng sắc lấy nước nên sắc đặc uống một thang uống liên tục 7 đến 10 ngày ngày một thang chúc các bạn thực hiện bài thuốc thành công và hãy chia sẻ video lưu lại khi cần các bạn nhé